Bạn có bao giờ vào lúc nửa đêm bỗng giật mình tỉnh giấc và câu hỏi đầu tiên hiện lên trong đầu là liệu ngày mai mọi thứ có còn ổn không? Dù cho trong tay bạn đang có nhiều tiền hơn bất cứ lúc nào trong quá khứ. Bạn có bao giờ cảm thấy mình càng kiếm được nhiều tiền thì nỗi lo sợ mất đi chúng lại càng lớn lên? Nếu câu trả lời là có, thì video này chính là dành cho bạn. Đây là nghịch lý trớ trêu của thời đại chúng ta. Chúng ta dành cả tuổi trẻ, cả sức khỏe để theo đuổi sự an toàn tài chính, tin rằng tiền bạc là câu trả lời cho sự bình yên. Nhưng rồi, khi chúng ta leo lên được những nấc thang cao hơn, chúng ta lại nhận ra mình đang đứng trên một đỉnh núi lộng gió, cô đơn và bất an hơn bao giờ hết. Tại sao lại như vậy? Tại sao chúng ta càng cố gắng kiểm soát, cuộc sống lại càng trôi khỏi tầm tay? Trong 1 giờ đồng hồ sắp tới, tôi và bạn, chúng ta sẽ không nói về cách kiếm thêm tiền. Chúng ta sẽ không bàn về đầu tư hay làm giàu nhanh chóng. Đây sẽ là một cuộc trò chuyện chậm lại, một tản văn triết lý để chúng ta cùng nhau chiêm nghiệm và chữa lành. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một khái niệm sâu sắc từ lời Phật dạy, đó là nghiệp tiền bạc. Chúng ta sẽ lý giải tại sao sự giàu có về vật chất lại thường đi kèm với sự trống rỗng bên trong. Và quan trọng nhất, làm thế nào để tìm thấy sự bình an thật sự, ngay cả khi chúng ta vẫn đang sống trong vòng xoáy của cơm, áo, gạo, tiền. Hãy hít một hơi thật sâu. Hành trình đi tìm sự an ổn của chúng ta bắt đầu từ ngay giây phút này. 1. Cái bẫy của sự đủ. Có một điều trớ trêu trong đời sống hiện đại mà hầu như ai cũng từng rơi vào, đó là cái bẫy mang tên sự đủ. Từ thuở nhỏ, ta đã được dạy rằng phải cố gắng để có một cuộc sống tốt hơn, phải phấn đấu để có nhiều hơn hôm nay. Nhưng ít ai nói cho ta biết rằng cuộc đuổi bắt đó không có điểm dừng. Mỗi khi ta chạm được đến một điểm đủ, tâm lại khẽ dịch chuyển, nhìn xa hơn, cao hơn, và bẫy lại khép lại một lần nữa, nhẹ nhàng nhưng chặt chẽ. Ngày còn trẻ, ta thường nghĩ chỉ cần có 100 triệu trong tay, mình sẽ bình an, sẽ không còn lo nghĩ. Nhưng khi con số ấy thành hiện thực, ta lại bắt đầu mơ đến 1 tỷ, đến một căn nhà có sân vườn, đến chiếc xe có thể chở cả gia đình đi du lịch xa. Cái đủ của ngày hôm qua bỗng trở thành cái chưa đủ của ngày hôm nay. Và thế là ta lại tiếp tục bước trên con đường tưởng như đang tiến lên, nhưng thật ra là đang chạy lòng vòng quanh một vòng tròn vô tận. Cái bẫy này không nằm ở con số, nó nằm ở cảm giác trống rỗng bên trong mà ta đang cố gắng lấp đầy bằng những thứ bên ngoài. Ta tưởng rằng khi có đủ tiền, đủ danh vọng, đủ sự công nhận, ta sẽ hạnh phúc. Nhưng thật ra ta chỉ đang đổ nước vào một cái thùng bị thủng đáy. Tiền bạc, danh vọng, quyền lực, tất cả đều là dòng nước ấy. Còn cái lỗ thủng chính là nỗi bất an, là sự thiếu thốn trong tâm hồn ta. Ta càng đổ nhiều nước vào, nước càng chảy ra nhanh hơn, và ta càng kiệt sức. Có những người làm việc không ngừng nghỉ, tích cóp cả đời, cuối cùng vẫn thấy mình trống rỗng. Họ tưởng mình đang tiến gần tới bến bờ an lạc, nhưng thực ra chỉ đang bơi trong dòng sông vô tận của ham muốn. Đức Phật từng dạy, nguồn gốc của khổ đau là tham ái, là sự khát khao, là bám víu. Khi tâm ta dính mắc vào những điều vô thường, ta tự trói mình vào chuỗi khổ dài không dứt. Ta bám vào tiền vì tưởng tiền là vĩnh cửu. Ta bám vào tình cảm vì tưởng tình cảm sẽ mãi bền. Ta bám vào danh vọng vì tưởng nó sẽ mang lại giá trị cho mình. Nhưng rốt cuộc chẳng có gì giữ được lâu hơn một hơi thở. Một cơn gió có thể thổi bay tờ tiền. Một hiểu lầm có thể làm tan vỡ một mối quan hệ. Một căn bệnh bất ngờ có thể xóa sạch mọi kế hoạch. Khi ấy, ta mới thấy cái đủ mà ta đuổi theo hóa ra chỉ là một đường chân trời. Càng tiến về phía nó càng lùi xa. Cái đủ thật sự không phải là một con số, mà là một cảm nhận. Nó đến khi ta ngồi yên giữa đời, nhìn quanh và thấy mọi thứ vốn đã trọn vẹn như nó đang là. Khi ta ăn một bữa cơm đơn giản mà biết ơn, đó là đủ. Khi ta ngắm ánh chiều tà mà lòng thấy bình yên, đó là đủ. Khi ta mỉm cười vì hôm nay mình vẫn còn thở, đó là đủ. Thật ra không ai nghèo nếu biết đủ, và không ai giàu nếu lòng luôn thiếu. Người có ít mà biết ơn vẫn là người giàu có.
Còn người có nhiều mà vẫn lo sợ mất đi, vẫn là kẻ bần cùng. Cái nghèo lớn nhất không nằm ở túi, mà nằm ở tâm. Có người hỏi, nếu không phấn đấu nữa, cuộc sống chẳng phải sẽ dừng lại sao? Không, sống biết đủ không có nghĩa là ngừng nỗ lực. Nó chỉ có nghĩa là ta nỗ lực trong sự an vui, chứ không trong sự thiếu thốn. Ta làm việc không phải để lấp một cái hố trong lòng, mà để gieo hạt lành cho đời. Ta hành động từ sự trọn vẹn, chứ không từ sự trống rỗng. Hãy thử nhìn lại, có khi nào ta đã sống như người đang múc nước bằng chiếc thùng thủng chưa? Càng múc càng mệt, càng đổ vào càng vơi. Cái lỗ thủng ấy không nằm bên ngoài, nó nằm ngay trong lòng ta, là nơi chưa từng được chữa lành. Đó là nỗi sợ bị thiếu, bị bỏ rơi, bị thua kém. Đó là tiếng nói nhỏ trong tâm, luôn thì thầm, chưa đủ đâu, phải hơn nữa. Và chỉ khi ta nhìn thẳng vào cái lỗ thủng ấy, ta mới thật sự bắt đầu hành trình trở về. Ta không cần đổ thêm nước nữa. Ta cần vá lại cái thùng, vá bằng chánh niệm, bằng lòng biết ơn, bằng sự hiện diện trọn vẹn với những gì đang có. Khi tâm ta được vá lại, nước hạnh phúc bắt đầu ở yên trong lòng. Dù chỉ là một giọt thôi, nó vẫn trong veo và bền lâu. Trong kinh có dạy, người biết đủ là người giàu có nhất. Biết đủ không phải vì họ có tất cả, mà vì họ không cần thêm gì để được bình an. Họ có thể sống trong căn phòng nhỏ, nhưng trong tâm lại là cả vũ trụ mênh mông. Họ có thể chỉ ăn một bát cơm trắng, nhưng từng hạt cơm đều thơm ngát vì lòng biết ơn. Hãy dừng lại một chút, thử nhìn quanh mình. Một mái nhà, một chiếc giường, một bữa cơm, một người thân vẫn đang chờ ta trở về. Tất cả đều là phép màu. Phép màu chỉ biến mất khi ta quên mất rằng nó tồn tại. Nhiều người cả đời chạy theo tiền bạc, rồi đến cuối con đường mới nhận ra họ đã bán tuổi trẻ để mua lại sự an nhàn, rồi lại dùng sự an nhàn ấy để chữa lành tuổi trẻ đã mất. Họ chỉ đổi chỗ nỗi khổ, chứ chưa từng thoát khỏi nó. Còn người biết đủ, ngay trong từng giây phút sống, đã là an lạc. Biết đủ là một nghệ thuật của tâm, không phải là kết quả của sự sở hữu. Nó đòi hỏi ta phải quay vào trong, phải học cách lắng nghe chính mình. Mỗi khi ta thấy lòng bồn chồn vì chưa có gì đó, hãy dừng lại và hỏi, ta đang thiếu thật hay chỉ là tâm ta đang đòi thêm? Câu hỏi ấy, nếu được lặp lại thường xuyên, sẽ trở thành một ngọn đèn soi chiếu cho ta giữa đêm dài của dục vọng. Đôi khi, ta không cần thêm gì cả. Ta chỉ cần thấy những gì đang hiện hữu. Thấy hơi thở vẫn còn ấm áp, thấy cha mẹ vẫn còn bên cạnh, thấy bầu trời vẫn xanh và tim vẫn còn đập. Chỉ cần vậy thôi là đủ. Một ngày nào đó, khi bạn ngồi yên và nhận ra rằng mình chẳng cần chạy theo gì nữa, bạn sẽ hiểu bình an không phải là thứ để tìm kiếm, mà là một lựa chọn. Chỉ cần bạn dừng lại, nó liền có mặt, giống như mặt hồ lặng im khi gió ngừng thổi, như tĩnh lặng, trong trẻo, phản chiếu cả bầu trời. Vì thế, bài học đầu tiên của hành trình tỉnh thức chính là hãy ngừng đuổi theo đường chân trời. Hãy ngồi xuống ngay tại chỗ bạn đang đứng. Hãy thở và nhận ra rằng tất cả những gì bạn cần để hạnh phúc đã có sẵn trong giây phút này. Đừng chờ đến khi có đủ mới cho phép mình mỉm cười. Hãy mỉm cười ngay cả khi bạn chưa có gì, vì trong nụ cười đó bạn đã có tất cả. Và khi ấy, bạn sẽ thấy cái bẫy của sự đủ chỉ tồn tại khi ta quên rằng mình vốn đã đủ. Hay là nghiệp tiền bạc thực sự là gì? Khi nghe đến hai chữ nghiệp tiền bạc, nhiều người thường khẽ rùng mình. Có người lo sợ, có người thở dài, có người mặc định rằng mình đang gánh một món nợ vô hình nào đó từ kiếp trước. Người nghèo thì tin rằng đó là số trời đã định, rằng đời này phải chịu thiếu thốn. Người giàu lại nghĩ có lẽ vì nghiệp nên dù tiền nhiều vẫn chẳng bình an. Cách hiểu ấy dù rất phổ biến, nhưng lại vô tình khiến con người ta sống trong nỗi sợ thay vì sống trong sự hiểu biết và tự do. Trong lời Phật dạy, nghiệp không phải là sự trừng phạt. Nghiệp không có hình phạt, cũng không có phần thưởng. Nghiệp chỉ đơn giản là kết quả tự nhiên của những gì ta đã làm, đã nghĩ, đã cảm. Giống như gieo một hạt xoài thì ắt sẽ nảy mầm thành cây xoài, không thể nào mọc ra cây táo. Nghiệp chính là sự vận hành công bằng và tinh tế của nhân quả. Nó không phải là số phận an bài,
mà là kết quả của những hành động có chủ đích. Vậy nên, nghiệp tiền bạc không phải là một định mệnh gắn sẵn trên trán mỗi người. Nó chỉ là tổng hòa của tất cả những suy nghĩ, cảm xúc và hành động của ta đối với tiền bạc. Cách ta nghĩ về tiền, cách ta kiếm tiền, cách ta tiêu tiền, cách ta cho đi, tất cả đều là những hạt giống nghiệp đang được gieo trồng mỗi ngày. Khi bạn cảm thấy bất an, dù có rất nhiều tiền, khi bạn thấy mệt mỏi mỗi lần nghĩ đến chuyện làm giàu, thì đó không phải là sự trừng phạt. Đó là quả được sinh ra từ nhân mà bạn đã gieo. Hãy thử nhìn lại hành trình của chính mình. Ta đã kiếm tiền bằng cách nào? Ta kiếm tiền bằng sự lo lắng. Mỗi sáng thức dậy, điều đầu tiên hiện ra trong đầu không phải là niềm vui được sống, mà là nỗi sợ thiếu thốn. Ta làm việc ngày đêm, nhưng trong tâm luôn thấp thỏm, sợ ngày mai không đủ, sợ người khác hơn mình, sợ con cái thua thiệt. Khi ta gieo hạt giống bằng lo lắng, làm sao có thể gặt hái được bình an? Quả tất yếu là một đời bất an. Ngay cả khi tài khoản ngân hàng ngày một đầy, ta kiếm tiền bằng sự đánh đổi giấc ngủ, sức khỏe, những bữa cơm cùng gia đình, những buổi chiều lặng ngắm hoàng hôn. Ta tự nhủ mình đang hy sinh cho tương lai, nhưng thật ra ta đang gieo vào đời mình hạt giống của mất mát. Và khi quả đến, nó không phải là tiền bạc, mà là sự trống rỗng, là cảm giác cô đơn giữa căn nhà rộng, là giấc ngủ chập chờn dù trên giường nệm êm. Hãy nhìn vào câu chuyện của ông Lâm, là một doanh nhân thành đạt, người mà nhiều người ngưỡng mộ. Ông có thể kiếm hàng tỷ mỗi tháng, có nhà đẹp, xe sang, người làm, người hầu. Nhưng ông già đi nhanh hơn tuổi, mắt ông thâm quầng vì mất ngủ, lòng ông luôn bất an. Ông kiếm tiền bằng cách ép giá nhà cung cấp, bằng cách lừa dối khách hàng một chút cho có lợi, bằng cách vắt kiệt sức nhân viên để tăng doanh thu. Ông có tiền nhưng không có giấc ngủ yên. Ông có tất cả nhưng không tin ai. Lúc nào ông cũng sợ người khác sẽ hại mình, sợ nhân quả đến đòi. Cái mà ông nhận được không phải là sự trừng phạt từ trời đất, nó chỉ là quả của những nhân ông đã gieo. Khi ông gieo bằng toan tính và sợ hãi, ông nhận lại toan tính và sợ hãi. Khi ông gieo bằng tổn hại và thiếu trung thực, ông nhận lại tổn hại và thiếu lòng tin. Nghiệp không cần ai phán xét, nó chỉ phản chiếu trung thực những gì ta đã gửi đi. Tiền bạc từ bản chất không hề có nghiệp. Nó không tốt cũng không xấu. Nó chỉ là năng lượng, là dòng chảy trung tính trong cuộc đời này. Cái tạo nên nghiệp chính là tâm của người sử dụng nó. Khi bạn kiếm tiền với tâm tham, bạn đang tạo ra nghiệp của thiếu thốn vĩnh viễn. Vì dù bạn có bao nhiêu, tâm bạn vẫn sợ mất, vẫn thấy chưa đủ. Khi bạn kiếm tiền với tâm đố kỵ, bạn đang gieo nghiệp cô độc, vì không thể thật lòng vui cho người khác. Khi bạn kiếm tiền với tâm sợ hãi, bạn gieo nghiệp bất an, vì bạn tin rằng chỉ có tiền mới bảo vệ được mình. Nghiệp tiền bạc không nằm trong tờ tiền, mà nằm trong ý niệm của bạn về nó. Nếu bạn coi tiền là kẻ thù, bạn sẽ sống trong nghèo khó. Nếu bạn coi tiền là cứu cánh, bạn sẽ bị lệ thuộc. Nhưng nếu bạn nhìn tiền như một người bạn đồng hành, một công cụ để gieo lành cho đời, thì tiền sẽ tự tìm đến như dòng nước mát lành, không cần níu kéo. Vấn đề nằm ở chỗ chúng ta thường xem tiền như thước đo giá trị của bản thân. Ta nghĩ rằng có nhiều tiền là giỏi, là đáng được tôn trọng, là an toàn. Và chính niềm tin sai lệch ấy đã tạo ra nghiệp. Bởi khi ta đồng nhất mình với tiền, ta sẽ sống trong nỗi sợ mất tiền. Khi ta thấy giá trị mình nằm trong tài sản, ta sẽ mất gốc khi tài sản rời đi. Đức Phật dạy mọi sự vật đều vô thường, kể cả tiền bạc. Hôm nay có, mai có thể mất. Cái duy nhất ở lại là tâm. Nếu tâm an, dù nghèo vẫn có bình yên. Nếu tâm loạn, dù giàu cũng chẳng thể yên ổn. Vậy làm sao để hóa giải nghiệp tiền bạc? Trước hết, hãy bắt đầu bằng việc nhìn lại chính mình. Hãy hỏi rằng mình đang kiếm tiền vì điều gì? Vì sợ hãi hay vì niềm vui được đóng góp? Mình có đang làm điều gì tổn hại đến người khác để lợi cho bản thân? Mình có đang vì lợi ích riêng mà đánh mất lòng trắc ẩn? Khi bạn thành thật với những câu hỏi ấy, bạn sẽ thấy rõ cái nhân đang được gieo. Và khi thấy rõ, bạn có quyền chọn gieo lại như từ đầu bằng tâm thức mới.
hãy học cách kiếm tiền trong chánh niệm. Khi bạn làm việc với sự tỉnh thức, bạn không để cho lòng tham, sự so sánh hay sợ hãi dẫn dắt. Bạn làm việc vì muốn tạo ra giá trị thật cho đời. Bạn kiếm tiền bằng tử tế, bằng minh bạch, bằng phụng sự. Khi ấy, từng đồng tiền bạn nhận được không chỉ mang giá trị vật chất mà còn chứa đựng năng lượng lành. Người có nghiệp tiền bạc an lành không phải là người kiếm được thật nhiều, mà là người biết dùng tiền như một phương tiện để gieo phước. Họ biết chia sẻ, biết giúp đỡ, biết để tiền lưu thông. Vì tiền giống như nước, khi chảy nó mát lạnh, khi bị giữ lại nó trở nên đục ngầu. Đôi khi bạn không cần phải làm những việc lớn lao để hóa giải nghiệp tiền bạc. Chỉ cần một hành động nhỏ với tâm thiện lành, nghiệp cũng đã đổi hướng. Một lời cảm ơn với người phục vụ, một sự trung thực trong giao dịch, một khoản giúp đỡ âm thầm cho ai đó đang khổ, tất cả đều là những hạt giống lành đang âm thầm gieo vào mảnh đất nghiệp của bạn. Điều quan trọng nhất là đừng đổ lỗi cho nghiệp, cũng đừng sợ nghiệp. Vì nghiệp không phải là xiềng xích, mà là tấm gương phản chiếu để bạn học. Nếu bạn nhìn thấy quả khổ hôm nay, đó chỉ là lời nhắc rằng đã đến lúc cần gieo lại hạt mới. Phật dạy, nghiệp có thể chuyển, nhưng người cầm chổi có thể quét sạch căn phòng bụi bặm. Và chiếc chổi ấy không gì khác ngoài chánh niệm và hành động thiện lành. Khi bạn bắt đầu sống với tâm sáng, khi bạn kiếm tiền bằng chính đạo, khi bạn tiêu tiền với lòng biết ơn, bạn đang dần hóa giải nghiệp tiền bạc cũ và gieo trồng một nghiệp mới. Đó là nghiệp của bình an, của tự do, của hạnh phúc thật sự. Tiền không khiến bạn khổ, chính tâm bám chấp vào tiền mới khiến bạn khổ. Khi tâm biết buông, tiền trở thành bạn. Khi tâm dính mắc, tiền trở thành xiềng xích. Vì thế, bài học lớn nhất trong chương này là đừng chạy trốn nghiệp tiền bạc, hãy chuyển hóa nó. Không phải bằng những nghi lễ hay cúng bái, mà bằng sự tỉnh thức trong từng suy nghĩ, từng hành động mỗi ngày. Khi bạn gieo hạt của tử tế, bạn sẽ gặt được mùa vàng của an vui. Khi bạn gieo hạt của sợ hãi, bạn sẽ gặt những đêm dài mất ngủ. Khi bạn gieo hạt của phụng sự, bạn sẽ gặt được lòng biết ơn sâu thẳm từ cuộc đời. Và rồi, một ngày kia, khi bạn ngồi yên, nhìn lại cả hành trình của mình, bạn sẽ mỉm cười nhận ra, hóa ra nghiệp tiền bạc chưa bao giờ là gánh nặng. Nó chỉ là bài học để ta học cách yêu thương, biết ơn và sống trong chánh niệm giữa thế gian đầy đủ mà vẫn an nhiên. Đó mới là phước báu thật sự của một đời người. 3 là nỗi sợ hãi căn nguyên, bàn tay nắm chặt. Khi ta đã nói về tham ái và nhân quả, thì điều tiếp theo cần đối diện chính là tầng sâu nhất trong tâm thức con người. Nỗi sợ hãi, đó không phải là thứ sợ hãi ồn ào hay dễ nhận biết. Nó là nỗi sợ âm ỉ, ẩn sâu bên trong mỗi lựa chọn, mỗi suy nghĩ, mỗi giấc ngủ bất an. Nó là nguồn gốc của bao nhiêu toan tính, bon chen và khổ lụy. Và trong thời đại này, nỗi sợ ấy khoác lên mình một chiếc áo rất tinh vi, tên nó là tiền bạc. Ta thường tự hỏi, tại sao có tiền rồi vẫn sợ? Tại sao người giàu vẫn lo lắng, người thành đạt vẫn mất ngủ, người có tất cả vẫn thấy thiếu? Câu trả lời không nằm ở con số trong tài khoản, mà nằm ở tâm thế bám víu phía sau nó. Ta không thật sự sợ hết tiền. Ta sợ điều gì sẽ xảy ra nếu ta hết tiền. Ta sợ bị xem thường, sợ ánh mắt người đời, sợ không đủ lo cho cha mẹ, con cái, sợ mất danh tiếng, mất vị thế, mất đi cảm giác được công nhận. Nhưng sâu hơn hết là nỗi sợ vô thường, như sợ sự thay đổi, sợ mất mát, sợ cái chết, sợ mọi thứ tan biến trong chớp mắt. Tiền bạc trong xã hội hiện đại đã trở thành tấm khiên mà con người dùng để che chắn cho nỗi sợ vô thường ấy. Ta tin rằng nếu có thật nhiều tiền, ta có thể kiểm soát được tương lai, rằng tiền sẽ giúp ta không bệnh, không khổ, không mất mát, không cô đơn. Nhưng đó chỉ là ảo tưởng. Cuộc đời là một dòng chảy không ngừng, không có gì đứng yên, không có gì thuộc về ta mãi mãi. Một cơn gió có thể cuốn đi cả gia sản, một cơn bệnh có thể thay đổi mọi kế hoạch, một khoảnh khắc có thể khiến ta mất đi người mình yêu thương. Tiền không thể chống lại dòng chảy ấy. Nó chỉ có thể làm ta bớt sợ tạm thời, giống như chiếc ô nhỏ che đầu giữa cơn bão lớn. Nó cho ta cảm giác an toàn,
nhưng cơn bão vẫn ở đó. Trong triết lý nhà Phật, vô thường là bản chất của vạn vật. Mọi thứ đến rồi đi, hợp rồi tan, sinh rồi diệt. Không gì nằm ngoài quy luật đó, kể cả tiền bạc. Thế nhưng, thay vì học cách chấp nhận vô thường, ta lại tìm cách nắm giữ. Và chính hành động nắm giữ đó mới là cội nguồn của bất an. Hãy hình dung tiền bạc như những hạt cát. Bạn đang đứng giữa sa mạc mênh mông, dưới ánh mặt trời chói chang. Bạn cúi xuống, vốc một nắm cát đầy. Vì sợ mất, bạn siết chặt bàn tay, không cho một hạt nào rơi ra. Càng sợ mất, bạn càng nắm chặt hơn. Và rồi bạn nhận ra, cát vẫn trôi qua kẽ tay, từng chút một. Bạn càng cố giữ, nó càng tuột đi nhanh hơn. Và điều đáng nói hơn, khi bàn tay bạn siết chặt, nó không còn có thể làm được gì khác. Nó không thể đón nhận, không thể vẫy chào, không thể nắm lấy một bàn tay khác. Nó chỉ biết nắm, biết sợ, biết co rút lại. Đó chính là hình ảnh ẩn dụ rõ ràng nhất của tâm con người trước tiền bạc. Bàn tay nắm chặt, ta mệt mỏi, không phải vì kiếm tiền, mà vì giữ tiền. Ta kiệt sức, không phải vì làm việc, mà vì sợ mất những gì đang có. Ta tưởng rằng nắm chặt sẽ khiến ta an toàn, nhưng thật ra chính hành động siết chặt đó khiến ta tổn thương. Giống như một người sợ mất nước mà nắm chặt ly nước trong tay, cuối cùng nước cũng đổ và bàn tay rướm máu. Hầu hết chúng ta đang sống như thế, với bàn tay siết chặt, siết vào công việc, vào tài sản, vào mối quan hệ, vào danh tiếng, siết đến mức đánh mất cả hơi thở tự nhiên. Ta không dám nghĩ, không dám dừng, vì sợ mất. Ta không dám chia sẻ, không dám tin tưởng, vì sợ bị lợi dụng. Và thế là ta tự nhốt mình trong chiếc lồng vàng của nỗi sợ. Nhưng Phật dạy, chỉ khi buông, con mới được tự do. Buông không có nghĩa là bỏ hết hay sống buông thả. Buông là thả lỏng bàn tay, là dám để dòng đời trôi theo cách của nó, mà lòng vẫn an nhiên. Buông là dám thở sâu, dám tin rằng ngay cả khi mất đi, ta vẫn còn chính mình. Khi bạn dám mở bàn tay ra, điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Bạn nhận ra cát vẫn ở đó. Nó không biến mất ngay lập tức như bạn tưởng. Một vài hạt có thể rơi, nhưng phần còn lại vẫn nằm yên trong lòng bàn tay. Bạn học cách chấp nhận rằng một cơn gió có thể thổi bay vài hạt cát, và đó là điều tự nhiên. Bạn hiểu rằng vô thường không phải là kẻ thù, mà là người bạn dạy ta biết trân trọng từng khoảnh khắc. Khi bàn tay được thả lỏng, toàn thân bạn cũng nhẹ đi. Cơ bắp thôi căng cứng, hơi thở trở nên sâu hơn. Bạn không còn gồng mình giữ lấy, không còn phải lo sợ từng biến động nhỏ của cuộc đời. Tâm được thư giãn, thân được nghỉ ngơi. Đó là giây phút bạn bắt đầu an trú trong hiện tại. Và rồi, khi bàn tay mở ra, nó có thể đón nhận những dòng cát mới, cũng có thể san sẻ cho người khác. Bạn bắt đầu hiểu rằng sự giàu có thật sự không nằm ở chỗ có bao nhiêu trong tay, mà là ở chỗ bạn có thể cho đi bao nhiêu mà vẫn thấy bình yên. Một bàn tay nắm chặt là biểu tượng của nỗi sợ. Một bàn tay mở ra là biểu tượng của lòng tin. Tin vào cuộc đời, tin vào nhân quả, tin rằng mọi thứ đến đi đều có lý do của nó. Hãy thử quan sát cuộc sống của những người luôn sợ mất. Họ làm việc nhiều nhưng không bao giờ thấy đủ. Họ có nhiều nhưng lúc nào cũng nghi ngờ. Họ giữ cuộc nhưng lại mất ngủ. Họ mua bảo hiểm cho mọi thứ nhưng không thể bảo hiểm cho chính nỗi sợ trong lòng. Họ tưởng rằng tiền là chiếc khiên bảo vệ mình, nhưng thật ra chính nỗi sợ mới là xiềng xích trói buộc họ. Ngược lại, những người biết buông, họ không phải là người lười biếng hay phó mặc. Họ vẫn làm việc, vẫn nỗ lực, nhưng trong tâm có một khoảng trống an lành. Họ kiếm tiền bằng niềm vui, chứ không bằng nỗi sợ. Họ dùng tiền như dòng nước chảy qua tay, không giữ, không ép, để nó chảy đến nơi cần đến. Vì họ biết khi mình sống đúng, khi mình gieo điều thiện, tiền sẽ tự nhiên đến, rồi đi theo nhân quả công bằng. Một người có thể rất giàu, nhưng nếu lòng không buông được, họ vẫn là kẻ nghèo. Ngược lại, một người có ít nhưng biết đủ, biết buông, thì họ sống giữa giàu sang của bình an. Buông không dễ, vì buông đòi hỏi niềm tin. Niềm tin rằng cuộc đời này không chống lại ta. Niềm tin rằng dù mất đi,
ta vẫn còn chính mình. Niềm tin rằng nhân quả sẽ lo phần còn lại, và rằng điều gì thuộc về ta sớm muộn cũng sẽ tìm về. Buông là hành trình của dũng cảm. Chỉ người hiểu sâu về vô thường mới có thể buông. Người sợ mất vẫn còn đang nắm. Người hiểu rằng chẳng có gì thật sự thuộc về mình mới dám mở tay. Hãy nhớ, tiền không sinh ra nỗi sợ. Chính nỗi sợ khiến ta lệ thuộc vào tiền. Khi tâm sợ hãi, ta tìm tiền để khỏa lấp. Khi tâm an, tiền trở thành phương tiện. Một vị thiền sư từng nói, bàn tay khép lại thì không thể nhận thêm điều gì. Muốn nhận, phải mở ra. Cũng vậy, muốn có bình an, phải buông trước. Sự bình an thật sự không nằm trong việc có bao nhiêu cát trong tay, mà nằm trong việc bàn tay ấy có đang thả lỏng hay không. Một bàn tay thả lỏng là biểu tượng của tự do. Nó có thể nhận, có thể cho, có thể chạm, có thể nắm lấy yêu thương. Khi ta buông, tiền không còn là gánh nặng. Nó trở lại đúng vị trí của nó. Một phương tiện để ta sống, để sẻ chia, để làm điều tốt. Và khi đó, nỗi sợ tan biến. Từ giây phút bạn học được cách buông, bạn không còn sống với tâm thế phòng thủ. Bạn không còn sợ mất, vì bạn hiểu rằng chẳng có gì thật sự thuộc về ta. Mọi thứ đến, ta đón. Mọi thứ đi, ta chào. Và trong từng khoảnh khắc ấy, bạn vẫn đứng vững vàng giữa dòng đời vô thường, như một cánh sen giữa bùn, thanh thoát và an nhiên. Đó chính là giải thoát khỏi nỗi sợ hãi tiền bạc. Không cần trốn chạy, không cần từ bỏ cuộc sống. Chỉ cần mở bàn tay ra và để dòng chảy cuộc đời đi qua mình một cách tự nhiên. Khi ấy, bạn sẽ hiểu bình an không đến từ việc nắm chặt, mà đến từ sự buông lỏng trong tâm. Và có lẽ chỉ khi ta thật sự biết buông, ta mới có thể biết thế nào là đủ, thế nào là giàu và thế nào là tự do. 4 là sự giàu có của người biết cho đi. Có một sai lầm mà hầu hết con người trong thời đại này đều mắc phải. Chúng ta tin rằng sự giàu có đồng nghĩa với việc giữ lại thật nhiều, tích trữ thật kỹ để bảo đảm cho một tương lai mà chúng ta chưa bao giờ kiểm soát được. Chúng ta cho rằng của cải càng nhiều, mình càng an toàn. Rằng nếu biết giữ khư khư, không cho ai biết, không chia sẻ với ai, thì đời sẽ yên ổn. Thế nhưng, chính niềm tin đó lại là hạt giống của sự thiếu thốn. Càng giữ, tâm ta càng sợ mất. Càng sợ mất, ta càng thấy nghèo, dù trong tay nắm cả kho vàng. Giống như người đi giữa sa mạc mang một túi nước đầy, sợ rằng uống sẽ hết, nên chỉ nhấp từng giọt nhỏ. Cuối cùng, khi đến nơi, nước vẫn còn, nhưng người đã kiệt sức. Đời sống của nhiều người hiện nay cũng như vậy. Họ sống trong nhà cao, ăn của ngon, nhưng đêm về vẫn trằn trọc. Tiền chất đầy tủ, nhưng tâm lại trống rỗng. Họ không thấy hạnh phúc vì dòng chảy trong họ đã dừng lại. Họ không biết rằng của cải chỉ là phương tiện, còn năng lượng thật sự của sự sống nằm ở sự lưu thông. Hãy nhìn một dòng sông. Nước từ thượng nguồn chảy về, uốn lượn qua những triền đồi, băng qua đồng ruộng, nuôi dưỡng vạn vật. Dòng sông không bao giờ hỏi bao nhiêu nước là đủ. Nó không giữ lại cho riêng mình. Nó cứ chảy, và chính vì chảy mà nó mãi mát lành. Một ngày nào đó, nếu dòng sông quyết định giữ lại hết nước cho mình, nó sẽ trở thành một vũng tù. Nước sẽ dần đục, bốc mùi và chẳng còn sinh khí. Tiền bạc trong đời người cũng vậy. Khi ta cho phép nó lưu thông, nó trở thành nguồn năng lượng nuôi dưỡng. Khi ta khép chặt nó lại vì sợ hãi, nó trở thành vũng nước tù trong tâm. Có người hỏi, vì sao càng cho đi lại càng thấy mình đủ? Câu trả lời rất đơn giản. Vì khi bạn cho đi, bạn đang xác nhận với vũ trụ rằng bạn có. Tâm lý của sự thiếu thốn chỉ sinh ra khi ta tin rằng mình không đủ. Còn khi ta dám cho đi, dù chỉ là một phần nhỏ, ta đang chứng minh cho chính mình rằng mình đã có quá nhiều để chia sẻ. Từ đó, tâm ta dần mở ra và năng lượng của sự đủ đầy bắt đầu sinh sôi. Tôi từng gặp một người phụ nữ bán rau tên Hạnh. Cô chỉ có một gánh rau nhỏ ở chợ, mỗi ngày lời chẳng bao nhiêu. Nhưng chiều nào còn lại ít rau, cô lại mang cho mấy người lao động nghèo ở đầu ngõ. Có hôm, cô mua thêm vài ổ bánh mì, chia cho mấy đứa trẻ đánh giày. Cô nói rằng, thấy người ta ăn ngon là mình cũng thấy no. Cuộc đời cô chẳng giàu vật chất,
nhưng gương mặt lúc nào cũng tươi sáng, nụ cười hiền, giấc ngủ luôn yên. Cô không cần biết về những khái niệm to tát như nghiệp hay nhân quả, nhưng đời sống của cô chính là một bài kinh sống động. Ngược lại, tôi biết một ông tên là Lâm, người từng xuất hiện trong câu chuyện trước. Ông ấy giàu đến mức chẳng biết tiền của mình ở đâu cho hết, nhưng ông lại luôn sống trong cảnh đề phòng. Ông không dám tin ai, không dám cho ai vay, không dám giúp ai, sợ rằng người ta sẽ lợi dụng mình. Ông giữ tiền cẩn thận như thể đó là hơi thở. Nhưng chính sự khư khư ấy khiến ông mất đi niềm vui. Ông có tiền nhưng không có bạn, có của nhưng không có bình an. Căn nhà to nhưng lạnh lẽo, và giấc ngủ của ông thì ngắn ngủi như hơi thở chập chờn trong đêm. Đức Phật dạy rằng bố thí không phải là cho đi để được phước, mà là cho đi để buông xả. Khi bạn mở lòng, không chỉ của cải được san sẻ, mà tâm thức cũng được giải thoát khỏi sự sợ hãi thiếu thốn. Bố thí là phương thuốc chữa lành sâu sắc nhất cho tâm keo kiệt. Không phải ngẫu nhiên mà trong 3 pháp tu căn bản của người Phật tử như bố thí, trì giới, thiền định, trong 3 pháp tu đó thì bố thí được đặt lên đầu tiên. Vì nếu tâm chưa biết cho đi thì chưa thể an định. Bạn không cần phải là người giàu mới có thể cho đi. Thậm chí cho đi tiền bạc chưa chắc là cách cao nhất. Có những hình thức bố thí sâu sắc hơn, được gọi là pháp thí và vô úy thí. Pháp thí là chia sẻ sự hiểu biết, chia sẻ trí tuệ, giúp người khác bớt khổ. Vô úy thí là cho đi sự an tâm, giúp người khác bớt sợ hãi bằng một lời động viên, một cái nắm tay, hay đơn giản chỉ là sự hiện diện đầy lắng nghe. Có những người chỉ ngồi yên lặng bên cạnh một người đang đau khổ, không nói gì cả, nhưng năng lượng của họ chính là một món quà quý giá. Khi ta cho đi, ta không mất. Thực ra, ta đang mở ra một không gian để nhận về. Giống như bạn mở một cửa sổ trong căn phòng bí bách, gió sẽ ùa vào, ánh sáng sẽ tràn ngập. Người không biết cho đi, giống như căn phòng đóng kín, không cho ánh sáng vào, cũng không cho hơi ấm ra. Dần dần, chính người đó sẽ bị ngột ngạt trong bóng tối của mình. Còn người biết san sẻ, họ như cánh đồng mở rộng, dù mất đi vài hạt lúa, nhưng lại đón được mưa về. Có một điều rất nhiệm màu: khi bạn cho đi với tâm trong sáng, tiền bạc sẽ quay lại với bạn theo những cách bạn không ngờ. Đôi khi là một cơ hội mới, một người giúp đỡ, hay một niềm an vui giản dị trong tim. Nhưng nếu bạn cho đi với tâm tính toán, mong nhận lại, thì đó không còn là bố thí, mà là trao đổi. Chỉ khi bạn thật sự buông kỳ vọng cho vì niềm vui cho, thì năng lượng của sự cho đi mới trở nên thuần khiết. Hãy thử một lần quan sát những người sống hạnh phúc thật sự. Họ không phải là những người có nhiều nhất, mà là những người sẵn sàng chia sẻ nhất. Họ sống như dòng sông. Họ biết rằng nếu hôm nay nước chảy ra biển, ngày mai mưa lại về nguồn. Không gì mất đi, chỉ là chuyển hóa. Còn người sợ hãi lại sống như một vũng nước nhỏ, sợ mưa, sợ nắng, sợ cả người khác đến gần. Khi bạn hiểu được điều này, bạn sẽ thấy sự cho đi không còn là bổn phận, mà là một niềm vui. Bạn sẽ cho đi không phải vì người khác cần, mà vì chính bạn cần được tự do khỏi nỗi sợ hãi. Cho đi là hành động của người hiểu rõ bản chất của đời sống, rằng mọi thứ đều vô thường, rằng chẳng có gì thật sự thuộc về ta. Khi đã hiểu như thế, việc chia sẻ trở thành tự nhiên, như hơi thở ra sau khi hít vào. Sự giàu có thật sự không đo bằng những gì bạn sở hữu, mà bằng khả năng bạn có thể cho đi mà vẫn cảm thấy đủ. Người giàu nhất không phải là người nắm nhiều, mà là người buông nhiều. Khi tâm bạn rộng mở, cuộc đời cũng mở rộng. Khi bạn gieo hạt của sự biết ơn và chia sẻ, bạn đang tạo một dòng chảy mới, là dòng chảy của bình an. Và cũng như dòng sông kia, bạn sẽ nhận ra nước chưa bao giờ rời bỏ bạn. Nó chỉ đang luân chuyển, để rồi lại trở về. Tiền bạc, hạnh phúc, may mắn cũng vậy. Khi bạn không còn sợ mất, bạn sẽ không bao giờ thật sự thiếu. Khi bạn dám cho đi, bạn đang gieo vào lòng đất một hạt mầm của sự đủ đầy. Và khi hạt mầm đó nở hoa, bạn sẽ thấy rằng mình chưa bao giờ nghèo cả. Vì sự giàu có thật sự là một tâm hồn tự do, một trái tim biết cho đi, và một nụ cười vẫn còn sáng rỡ dù bàn tay không còn nắm chặt gì cả.
5 là sống với tiền như một phương tiện, không phải một mục đích. Có những khi, trong những giấc mơ chập chờn giữa khuya, ta chợt tự hỏi mình, rốt cuộc ta đang sống vì điều gì? Vì hạnh phúc, vì bình an, hay chỉ vì những con số trong tài khoản ngân hàng? Có người đã từng nói, con người có thể kiếm được rất nhiều tiền, nhưng lại đánh mất chính linh hồn của mình trong hành trình ấy. Và đó là một trong những bi kịch thầm lặng của thời hiện đại. Ta nói rằng ta làm việc để lo cho gia đình, để cuộc sống tốt hơn, để có được tự do. Nhưng càng có nhiều, ta lại càng thấy thiếu. Càng kiếm được nhiều, ta càng thấy bất an. Bởi ta đã quên mất rằng tiền bạc vốn chỉ là phương tiện, chứ không phải là cứu cánh. Một khi ta nhầm lẫn giữa phương tiện và mục đích, thì hành trình nào rồi cũng sẽ lạc lối. Hãy thử dừng lại và nhìn sâu vào chính mình. Hằng ngày ta dành bao nhiêu thời gian để làm việc, để tích lũy, để chạy đua? Và ta dành bao nhiêu phút giây thật sự để thở, để nhìn lại, để sống? Chúng ta mải mê đến mức quên mất rằng hạnh phúc không nằm ở phía trước, mà nằm ngay trong từng khoảnh khắc bình an của hiện tại. Nhưng vì mù quáng chạy theo những tờ giấy gọi là tiền, ta tự đeo lên mình một gông xiềng mà tưởng là đôi cánh. Đức Phật từng kể một câu chuyện sâu sắc. Có một người đàn ông muốn vượt qua một con sông lớn. Không có thuyền, ông ta bèn nhặt những cành cây khô, kết chúng lại thành một chiếc bè. Nhờ chiếc bè đó, ông đã vượt qua dòng nước xiết đến được bờ bên kia, là nơi an toàn, nơi bình yên. Nhưng khi đặt chân lên đất liền, thay vì buông bỏ chiếc bè, ông ta lại ôm nó lên vai và tiếp tục hành trình. Ông sợ mất đi thứ đã giúp mình thoát hiểm, sợ rằng không có nó, mình sẽ lạc lõng. Chúng ta cũng như thế. Ta đã dùng tiền bạc để vượt qua khổ cực, để tạo dựng cuộc sống tốt đẹp hơn. Nhưng rồi, thay vì buông nhẹ nó khi đã đủ, ta lại ôm chặt, sợ hãi, lo lắng, canh giữ. Càng ôm càng nặng, càng giữ càng mệt. Chiếc bè vốn sinh ra để giúp ta qua sông, giờ trở thành gánh nặng trên vai. Tiền bạc vốn để phục vụ con người, giờ lại khiến con người cúi đầu phục vụ nó. Bạn có thể có một ngôi nhà lớn, nhưng nếu tâm bạn đầy lo toan, thì ngôi nhà ấy chỉ là bức tường lạnh. Bạn có thể ngồi trong một nhà hàng sang trọng, nhưng nếu lòng bạn bất an, thì món ăn ấy chẳng thể nuốt trôi. Bạn có thể cho con học trường tốt nhất, nhưng nếu bạn không có thời gian để lắng nghe con, để nhìn vào mắt con, thì đứa trẻ ấy vẫn cô đơn như bao người. Khi tiền trở thành mục đích, ta bắt đầu đánh đổi. Ta bán thời gian, bán tuổi trẻ, bán cả sức khỏe và niềm vui. Ta tưởng mình đang tích lũy, nhưng thực ra là đang mất dần những điều không thể mua bằng tiền. Bởi thời gian không bán lại được, sức khỏe không thể mua thêm, và tình thương một khi nguội lạnh thì cũng chẳng có tiền nào hâm nóng nổi. Tiền không có lỗi, tiền chỉ là công cụ. Nó chỉ làm rõ bản chất của người đang sử dụng nó. Một người biết yêu thương sẽ dùng tiền để giúp đỡ, để sẻ chia, để làm ấm lòng người khác. Một người đầy sợ hãi sẽ dùng tiền để che đậy nỗi trống rỗng, để mua danh, để khẳng định cái tôi. Và khi ấy, tiền không còn là người bạn, mà trở thành xiềng xích. Chúng ta cần học cách dùng tiền một cách có ý thức. Dùng nó như một người bạn đồng hành, không phải một kẻ cai trị. Dùng tiền để mua thời gian bên gia đình, chứ đừng bán thời gian ấy để có thêm tiền. Dùng tiền để học hỏi, để trải nghiệm, để đi những nơi khiến tâm hồn ta mở rộng. Dùng tiền để gieo hạt phước lành, để giúp một ai đó có thêm nụ cười. Khi ấy, đồng tiền trở nên có linh hồn, và hành trình sống của ta nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Có người hỏi, làm sao để biết mình đang bị tiền điều khiển? Câu trả lời rất đơn giản. Nếu một ngày bạn thấy mình sợ mất nó, bạn đang bị nó điều khiển. Nếu bạn có thể mỉm cười và buông tay khi cần, bạn là chủ của nó. Tự do thật sự không đến từ việc bạn có bao nhiêu, mà đến từ việc bạn có thể buông được bao nhiêu. Người có trí tuệ không coi tiền là cứu cánh, mà coi nó là dòng nước chảy qua tay. Họ biết hướng nước về nơi cần, biết giữ lại đủ dùng, và để phần còn lại nuôi dưỡng người khác. Họ hiểu rằng tiền chỉ có ý nghĩa khi nó được vận động, được chia sẻ, được chuyển hóa thành điều tốt đẹp. Còn nếu chỉ tích trữ, chỉ giữ chặt, thì tiền ấy sớm muộn
cũng trở thành bùn lầy trong tâm. Một đời người ngắn như một cái chớp mắt. Ta không mang theo được tiền khi nhắm mắt, nhưng ta mang theo được phước lành, mang theo được sự bình an. Khi nằm xuống, điều khiến ta mỉm cười không phải là số dư tài khoản, mà là cảm giác nhẹ nhõm, vì ta đã sống một đời không nô lệ cho đồng tiền. Vì vậy, hãy nhìn tiền bằng con mắt tỉnh thức. Đừng ghét bỏ nó, cũng đừng tôn thờ nó. Hãy dùng nó như người lái đò, dùng chiếc bè vừa đủ để qua sông, rồi buông xuống khi cần bước đi. Bởi nếu cứ mãi vác nó trên lưng, hành trình tâm linh của bạn sẽ chẳng bao giờ tới được bờ bên kia. Một ngày nào đó, khi bạn có thể nhìn một tờ tiền và mỉm cười, không vì tham lam cũng không vì sợ hãi, chỉ vì biết ơn cuộc đời đã trao cho mình một phương tiện để gieo lành, lúc ấy bạn đã thật sự tự do. Tự do không phải là có nhiều, mà là đủ. Đủ để sống, đủ để cho đi, đủ để không phải cúi đầu. Khi ấy, bạn sẽ thấy rằng tiền không hề nặng. Nó chỉ là dòng sông bạn đã bơi qua để đến được bờ bên kia của bình an. Và bờ bên kia ấy chính là nơi tâm bạn không còn bị dao động bởi được mất nhiều ít hơn thua. Chúng ta đến thế gian này không phải để trở thành nô lệ của vật chất, mà để học cách làm chủ tâm mình giữa muôn vàn cám dỗ. Tiền chỉ là một phép thử. Ai vượt qua được, người đó tìm thấy tự do. Và khi bạn sống được như thế, mỗi đồng tiền bạn tiêu ra sẽ mang theo năng lượng của bình an. Nó sẽ quay lại với bạn theo cách nhẹ nhàng và tự nhiên nhất. Bạn sẽ thấy mình không còn phải mệt mỏi tranh giành, không còn sợ hãi thiếu thốn. Bởi bạn đã hiểu, tiền chỉ là chiếc bè. Hạnh phúc, bình an, yêu thương, đây mới là bờ bên kia mà ta đang đi tới. Khi tâm đã sáng, thì dù chỉ có ít cũng thấy đủ. Khi tâm đã an, thì dù có nhiều cũng không bị trói buộc. Tiền không còn là gánh nặng, mà trở thành phương tiện để ta sống, để yêu, để sẻ chia. Và đó chính là lúc ta thật sự bước đi thong dong giữa đời, với chiếc bè đã được đặt xuống và đôi chân nhẹ tênh trên con đường giác ngộ. Vậy là trong suốt 1 giờ đồng hồ qua, tôi và bạn đã cùng nhau đi qua một hành trình thật đặc biệt. Một hành trình không cần bước chân, nhưng lại chạm rất sâu vào tâm hồn. Chúng ta bắt đầu từ những nỗi bất an, những lo âu mang tên tiền bạc, những câu hỏi mà dường như ai cũng từng tự hỏi. Tại sao càng kiếm được nhiều, ta lại càng thấy thiếu? Tại sao càng cố gắng để có, ta lại càng sợ mất? Và tại sao dù có đầy đủ mọi thứ, lòng ta vẫn không bình an? Chúng ta đã nhìn thấy chính mình trong đó, trong cuộc đua vô tận của cuộc đời. Đôi khi ta tưởng mình đang đi tìm tự do, nhưng thật ra lại đang trói buộc mình trong sợi dây vô hình của tham cầu. Chúng ta khao khát có nhiều hơn, mà không nhận ra rằng chính khát vọng ấy đã khiến ta đánh mất sự thảnh thơi. Nhưng rồi, qua từng lớp nhận thức, ta bắt đầu thấy rõ hơn. Ta thấy cái bẫy tinh vi của sự đủ. Ta cứ nghĩ chỉ cần thêm chút nữa, chỉ cần nhiều hơn chút nữa là đủ. Nhưng cái đủ ấy giống như một đường chân trời. Ta càng tiến gần, nó càng lùi xa. Ta đuổi theo cả đời mà chẳng bao giờ bắt kịp. Và khi nhận ra điều đó, ta mới hiểu rằng không phải tiền khiến ta khổ, mà là lòng không biết đủ khiến ta mệt mỏi. Ta cũng đã nói về nghiệp tiền bạc. Không phải là số phận, không phải là định mệnh mà không thể thay đổi. Nó chỉ là kết quả của những hạt giống trong tâm, là hạt giống của lo lắng, sợ hãi, so sánh, bám víu. Khi ta gieo những hạt giống ấy mỗi ngày, quả khổ sẽ nở hoa. Nhưng nếu ta bắt đầu gieo những hạt giống mới của biết ơn, của tỉnh thức, của phụng sự, thì quả an lạc cũng sẽ nở hoa. Nghiệp không cố định, nghiệp có thể chuyển hóa, chỉ cần tâm ta chịu nhìn lại. Chúng ta cũng đã nói về đôi bàn tay đang siết chặt vì sợ hãi vô thường. Ta sợ mất tiền, sợ mất người, sợ mất chỗ đứng. Nhưng thật ra, thứ duy nhất ta cần buông không phải là tiền, mà là nỗi sợ mất nó. Bởi khi còn sợ, thì dù trong tay có cả thế giới, ta vẫn thấy trống rỗng. Còn khi tâm đã an, dù chẳng có gì, ta vẫn thấy đầy. Rồi ta học được bài học từ dòng sông. Dòng sông không giữ lại nước cho riêng mình. Nó chảy nên nó sống, nó cho đi nên nó không bao giờ cạn. Cũng vậy, tiền bạc chỉ thật sự có ý nghĩa khi nó được lưu thông, khi nó được dùng
để giúp đỡ, để yêu thương, để tạo ra giá trị cho người khác, thì nó trở thành năng lượng của phước báu. Nhưng khi ta giữ chặt, sợ hãi, nghi ngờ, thì dòng chảy ấy nghẽn lại và ta khô cạn. Và cuối cùng, ta đã nhìn thấy hình ảnh của chính mình trong câu chuyện chiếc bè. Chiếc bè giúp ta vượt qua dòng sông cuộc đời, nhưng khi đã qua sông, ta vẫn mang nó trên vai, không nỡ buông. Ta tưởng rằng mình đang bảo vệ nó, nhưng thật ra chính nó đang khiến ta mệt mỏi. Ta vác chiếc bè đó, vác tiền bạc, vác danh vọng, vác cả những nỗi lo không cần thiết, và rồi tự hỏi vì sao đời mình nặng trĩu. Bài học ấy không bảo ta bỏ tiền, mà dạy ta buông gánh nặng trong tâm. Bởi tiền bạc là cần thiết. Trong thế gian này, ta vẫn cần cơm ăn áo mặc, cần nơi nương thân, cần phương tiện để phụng sự cuộc đời. Tiền là năng lượng, là phương tiện. Nhưng khi ta dùng tiền bằng tâm sáng, tiền sẽ mang lại phước lành. Khi ta dùng tiền bằng tâm tham, tiền trở thành nghiệp lực. Vậy nên, lời Phật dạy không bao giờ bảo ta từ bỏ vật chất, mà chỉ dạy ta tỉnh thức trong khi sử dụng nó. Hãy nhìn lại xem, điều gì thật sự quý giá trong đời này. Không phải là căn nhà to, mà là những buổi tối ấm, cúng bên người thân. Không phải là món ăn đắt tiền, mà là bữa cơm đạm bạc, nhưng đầy tiếng cười. Không phải là chiếc xe sang, mà là những bước chân thong dong, không lo toan. Tài sản lớn nhất của bạn không nằm trong két sắt, mà nằm ngay trong hơi thở này. Chỉ cần bạn biết trân trọng nó, bạn đã là người giàu có nhất. Hãy thử dừng lại đôi chút, hít một hơi thật sâu và cảm nhận xem bạn vẫn còn thở. Thế là bạn còn có mặt, còn cơ hội để sống một ngày trọn vẹn. Hãy uống một tách trà chậm rãi, nhìn thật sâu vào làn khói bay lên và nhận ra rằng hạnh phúc chưa từng ở đâu xa. Nó luôn ở đây, trong từng hơi thở, từng giọt nước, từng nụ cười. Và khi bạn tìm thấy sự giàu có ấy từ bên trong, tiền bạc bên ngoài sẽ tự khắc trở thành phương tiện nhẹ nhàng, không còn là gánh nặng. Tiền bạc là trò chơi của thế gian, còn bình an là kho báu của tâm. Người đời mãi mê đuổi theo trò chơi, mà quên mất kho báu đang sẵn trong lòng mình. Bạn càng kiếm tiền, bạn càng thấy bất an. Đó là sự thật của những người chưa nhận ra. Nhưng khi bạn càng bình áp, bạn sẽ càng thấy đủ đầy. Đó là chân lý của người đã tỉnh thức. Cuộc nói chuyện này không để khiến bạn rời bỏ thế gian, mà để giúp bạn trở lại với chính mình. Khi tâm bạn đã sáng, bạn vẫn có thể kiếm tiền, vẫn có thể sống giữa đời, nhưng bạn không còn bị lôi cuốn, không còn sợ hãi, không còn bị chi phối. Bạn có thể dùng tiền mà không bị tiền dùng. Bạn có thể làm việc mà vẫn giữ được bình yên. Bạn có thể thành công mà không cần đánh đổi. Và rồi bạn sẽ nhận ra một điều giản dị: mọi thứ đều có thể mất, chỉ có bình an là không. Khi bạn giữ được tâm bình an, bạn giữ được tất cả. Bởi bình an là gốc rễ của hạnh phúc, là nền tảng của mọi sự viên mãn. Một khi tâm đã đủ, cuộc đời tự khắc sẽ đầy. Cảm ơn bạn đã lắng nghe, đã đi cùng tôi đến tận đây. Hành trình này thật ra không chỉ là về tiền bạc, mà là về chính cuộc đời, về cách ta sống, cách ta yêu, cách ta đối diện với chính mình. Tôi muốn mời bạn, ngay lúc này, hãy nhìn lại hành trình của riêng bạn. Hãy hỏi lòng mình, bạn có đang vác một chiếc bè không cần thiết trên lưng không? Có khi nào vì sợ mất, bạn đã đánh mất chính mình? Có khi nào vì quá bận kiếm sống, bạn quên mất sống? Nếu bạn từng cảm thấy mệt mỏi, từng thấy trống rỗng dù có đủ đầy, thì có lẽ đây là lúc bạn nên buông chiếc bè ấy xuống. Buông không phải là từ bỏ, mà là thảnh thơi, là nhẹ gánh để đi tiếp, là cho mình một cơ hội được sống thật sự. Hãy chia sẻ trải nghiệm của bạn, bởi câu chuyện của bạn có thể là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa bình an cho người khác. Mỗi người đều có hành trình riêng với nghiệp tiền bạc. Không có ai sai, chỉ có người đang học. Và khi ta chia sẻ, ta đang cùng nhau chữa lành. Nếu bạn thấy những lời này có ý nghĩa, hãy đăng ký kênh Triết Cổ Nhân để chúng ta tiếp tục hành trình cùng nhau. Mỗi video không chỉ là lời nói, mà là một nhịp thở, một lời nhắc rằng bạn không cô đơn trên con đường trở về với chính mình. Chúc bạn một ngày thật sự bình an. Chúc bạn dù đi qua bao nhiêu được mất, vẫn giữ được nụ cười. Chúc bạn
dù có ít hay nhiều, vẫn thấy mình đủ đầy. Và chúc bạn khi nhắm mắt lại có thể mỉm cười, vì biết rằng bạn đã sống một đời thật sự đáng sống. Một cuộc đời ngoài tiền bạc, nhưng đầy ắp tình thương, hiểu biết và an nhiên. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong nội dung tiếp theo.